gấu không ngủ 370, chó hoang châu Phi có nhiều tên gọi khác như chó săn kép, nhưng thực chất chúng không phải là chó sói hay chó. Loài chó này có vẻ ngoài rất đặc biệt với bộ lông lốm đốm không đều được tô điểm bởi những mảng lông màu đỏ, nâu, đen, vàng và trắng. Mỗi con vật đều có hoa văn độc đáo riêng và chúng đều có đôi tai to tròn.